Quý vị và các bạn thân mến, theo yêu cầu của một số anh em, tôi ghép đôi loa Onkyo D77X này với chiếc âm ly Sansui 607XTRA. Quý vị thân mến, đôi loa này tôi đã giới thiệu rất kỹ ở những clip trước rồi. Nếu quý vị có nhu cầu mua bộ sản phẩm này, hãy vui lòng gọi điện cho Cương Audio Lai Châu 0918 099 388. Quý vị thân mến, sau đây tôi test một ca khúc độ hay dở như thế nào thì tùy đôi tai của quý vị quyết định. Đêm đêm người mùi hương, mùi hoa giữa nhà làng, hương nồng hoa tình ai đậm đà ngày đó gọi tên. Nhà nàng cách gần bên, giàn hoa dưới quần đường, nhìn sang trường nhớ thương thầm, mơ ngày mai hứa đôi. Hôm qua mẹ bảo tôi nhờ hoa tứ nhà nàng, ước cha thương đại khách họ hàng cô bác yêu nghe, nhờ nàng hai dừng tôi màu hoa thắm chưa tàn, nụ hoa còn giữ nhụy vàng, chắc nàng yêu tình. Chẳng ngày sau khi có về gần nhau, tình yêu đã vội phai màu. Đêm đêm người mùi hương, mùi hoa tứ bè bàng, hoa tình yêu rụng vỡ, một trời tim tim thơ tha. Nhà nàng với nhà tôi tình thân thiết vô vàn, làm sao nàng nỡ phàng để tình tôi dở dang. Làm sao nàng nỡ phụ phàng
để tình tôi dở dang. Làm sao nàng ngờ phù phàng để tình tôi dở dang.